7. Kệ tụng, nguyện văn, đối liễn Kệ niệm Phật, mãi ly kiếp đao binh, vãng sanh Tây Phương Đường đời gió xương là cảnh luyện tâm, tình đời ấm lạnh là cảnh luyện nhẫn, thế sự điên đảo là vốn tu hành, số kiếp tuần hoàng đáng bi thương nhất, thoát khổ không chi hơn cực lạc, chuyên niệm di đà, lìa cõi này, xin trì Phật hiệu nhập liên bang cõi trần hiện bóng nghiệp đời trước đau xót đời sau gánh hỏa ương thề quyết đời này về tịnh độ mãi lìa chinh chiến tới tây phương